Xin kính chào quý vị và các bạn. Ngày hôm nay chúng tôi lại có một chiếc xe hoàn toàn mới để giới thiệu với quý vị và các bạn. Đó chính là chiếc xe điện Mini EV cỡ nhỏ dành cho đô thị mang tên VinFast VF3. VinFast VF3 là một chiếc xe mà với cá nhân tôi đánh giá là chiếc xe có thể dễ dàng hiện thực hóa giấc mơ ô tô của rất nhiều người Việt. Nó có giá là 240 triệu đối với phiên bản thuê pin và 322 triệu đối với phiên bản mua đứt pin. Tức là viên pin này ở cho VinFast VF3 thì có giá khoảng 82 triệu. Một chiếc xe mà ra biển nếu ở Hà Nội với bản thuê pin là hơn 240 triệu một chút. Và với bản mua pin là khoảng 322 cộng với hơn 20, 340, 42, 45 triệu gì đó. Tôi nghĩ là có rất nhiều các bạn độc thân, gia đình trẻ thì có thể tiếp cận và sử dụng được chiếc xe này. Và bây giờ thì ngân hàng họ cũng hỗ trợ rất nhiều. Ngày hôm nay thì tôi đang đứng đây và có cơ hội gọi là hơn các bạn một chút là tiếp cận được chiếc xe này sớm. Với 99 chiếc xe VF3 đầu tiên được giao cho khách hàng Việt Nam và cũng là đầu tiên trên thế giới, nói hoa mỹ một chút như thế. Thì tôi rất mong muốn là đưa tới quý vị và các bạn những chia sẻ, những cảm nhận của mình về chiếc xe điện đô thị 2 cửa 4 chỗ ngồi này tới mọi người. Để các bạn có thể cái nhìn về một chiếc xe mà nó nhỏ xinh xinh cho đi phố, cho đi quãng ngắn. Về giá bán thì tôi vừa nói như vậy. Thì bây giờ chúng ta sẽ cùng đi quanh một vòng về số đo 3 vòng của chiếc xe này đi. Chiếc xe này thì dài là 3190mm, rộng như thế này khoảng gần 1m7, tôi nhớ không chính xác, thiếu vài phân là 1m7, và cao khoảng hơn 1m6. Tức là VinFast VF3 sẽ có kích thước dài là kém hơn so với những chiếc xe cỡ A chạy xăng mà chúng ta biết như là Hyundai i10, Kia Morning hay là Toyota Wigo, nhưng là cao hơn hẳn so với 3 chiếc xe đó. Còn nếu mà so sánh với U-Link thì tôi sẽ không nhận một đồng quảng cáo nào ở trong clip này. Thế nên cũng không phải là tôi chê U-Link, nhưng thực ra với cảm nhận và quan điểm đánh giá của riêng cá nhân tôi thì U-Link là một chiếc xe tay ga gọi là 4 chỗ, che mưa che nắng. Còn đây là một chiếc ô tô điện cỡ nhỏ. Thì tôi sẽ không so sánh hai chiếc xe này với nhau. Thì bây giờ chúng ta sẽ đi sâu vào tìm hiểu về VinFast VF3. VinFast VF3 thì tôi có cơ hội lái thử ở cái phiên bản tiền thương mại tại nhà máy VinFast Hải Phòng rồi. Và cái phiên bản thương mại này nó cũng không có sự sai khác quá nhiều. Ví dụ như cái điều thất vọng đầu tiên chúng tôi là cái phần nắp capo này là được gắn cứng, tức là không có cốp ở trong đấy. Có một điểm mà tôi thấy là có khá nhiều người tiêu dùng họ nói khá chính xác. Anh cameraman có thể lại gần một chút. Ví dụ như đây là cái phần để chêm nước rửa kính. Thì nếu như mà những ai đó hoặc nghịch ngợm một chút hoặc là có hành động không tốt với chủ xe thì có thể mở ra và cho những cái thứ dung dịch nó không phải nước rửa kính, ví dụ dầu ăn hay là cát hay bùn tắc như thế thì nó không phù hợp ở vị trí này. Rồi phía dưới này cũng không mở được, vít cứng bằng nhựa nhá, nhựa này. Phần này cũng là nhựa, phần tay xe là nhựa này. Ốp lốp này là nhựa chắc chắn rồi. Còn phía trước, cản trước đây, nhựa, phần trước là nhựa hết. Cái phần hệ thống đèn pha cốt thì cũng đều là halogen, bóng chiếu halogen, xi nhan. Cái phần cản trước này, vì đây là xe điện mà, thì cái logo hình cánh chim đó là một cái điểm nhận diện rất rõ đối với những chiếc xe VinFast mà tôi đánh giá cao. VinFast họ làm cái nhận diện rất tốt. Thì phần này cho anh em độ xe sẽ đậu thêm led cánh chim hoặc là daylight gì đó. Chiếc xe mà rất nhiều đất cho những cửa hàng nâng cấp xe. Phía trước thì cũng không có bất kỳ một cái cảm biến nào.
Phần này thì sắp tới có thể chúng ta sẽ lắp thêm cái đèn sương mù chẳng hạn. Đây, anh camera có thể ra phía sau nhìn thôi. Chúng ta việc này là thiết kế gió, nó gọi là tăng tính khí động học cho chiếc xe. Đây, mọi người có thể đi ngang một chút. Một chiếc xe dài tới 3 mét, gần mét 2, 3 mét 2 và trục cơ sở là 2075 mm. Khoảng sáng gầm xe 191 mm. Như vậy thì chúng ta thấy là một chiếc xe có trục cơ sở khá là ngắn và khoảng sáng gầm xe cao như vậy thì với cá nhân tôi thì tôi cũng khuyên mọi người là không nên đưa chiếc xe này đi vào cao tốc hoặc chúng ta di chuyển ở tốc độ ở 100 hay 120 cây. Bởi vì tức là trọng tâm cao, trục cơ sở ngắn. Cái hệ thống treo thì lát nữa chúng ta sẽ cùng trải nghiệm xem nó cứng hay mềm. Nhưng với cá nhân tôi đoán thì hệ thống treo chiếc xe này phải làm cứng. Vì nếu mềm thì chúng ta sẽ hình dung ra một lời giải của bài toán là khoảng sáng gầm xe lớn này 191, đâu đó gần một chiếc bán tải, trục cơ sở ngắn, treo lại mềm nữa thì đi tốc độ cao nó rất là bồng bềnh, chồng chành. Và cân nặng gọi là tự trọng của chiếc xe này đâu đó chưa được 1 tấn. Thì các bạn hình dung mà đi cao tốc thì nó sẽ tiềm ẩn những cái nguy hiểm. Tất nhiên thì không, hiện tại thì Vespa không bị cấm vào cao tốc. Tuy nhiên vì cái quãng đường đi gọi là maximum của nó đâu đó khoảng 200 hoặc hơn 200 km một chút thì chúng ta cũng không đi xa được. Và nên là đi di chuyển ngắn, có thể các mẹ đi làm, đưa con đi học, đi chợ, đi cà phê cuối tuần, đâu đó khoảng 60-70 cây quay đầu một ngày. Bạn có thể ví dụ bạn từ Hà Đông bạn sang Long Biên làm việc, bạn từ Đông Anh bạn sang Cầu Giấy làm việc. Đó, tôi nói đang ở Hà Nội. Thôi quay lại trở lại chiếc xe của chúng ta. Đây có một cái điểm đó là cánh cửa. Cánh cửa rất là dài. Bởi vì đây là chiếc xe 4 chỗ ngồi mà lại có 2 cửa thì việc thiết kế cánh cửa dài để nó có tác dụng là gì? Là có không gian để người ta có thể bước vào hàng ghế thứ hai. Và cái việc cánh cửa dài này như thế này thì nó cũng yêu cầu là cái không gian mở nó cũng rộng hơn. Hoặc là chúng ta đỗ xe chúng ta cũng phải chú ý một chút. Nếu đỗ xe sát cái chiếc xe bên cạnh thì người lái cũng không ra được và hành khách bên trong cũng không ra được. Vì chúng ta cần một cái khoảng không gian để mở cửa và lề như thế này. Còn ở đây, ở phía sau đây là Creator Edition. Tức là cái phiên bản dành cho những người gọi là tiên phong, những người đặt hàng đầu tiên. Thì mọi người có thể nhìn thấy là một chiếc xe có một cái vóc dáng đô thị nhưng mà khá là ấn tượng, đẹp. Ở phía sau đây, chúng ta sẽ cùng đi quanh một vòng. Vành 16 này, lốp cũng béo, vành sắt đây. Phía sau là phanh tăng chống. Cửa này thì là đây, khóa có thể bấm bằng chìa khóa thông minh hoặc là cũng khóa ở đây, khóa cơ. Có một điều này, cái gương chiếu hậu chỉnh hoàn toàn bằng cơ nhé. Tức là người lái có thể hạ kính xuống và điều chỉnh nó phù hợp. Thì có rất nhiều góc này, bẻ ra như thế này. Tức là khi mà bạn đi vào trong các cái ngõ nhỏ thì mình rất là cơ động. Thậm chí là bị xe máy từ phía sau xông lên cũng không sao cả. Tuy nhiên là cái phần gọi là cầu này, cái gọi là cái bi cầu để điều chỉnh gương này thì nếu mà nhiều quá thì tôi nghĩ là nó cũng sẽ khá lỏng lẻo. Rồi quay lại một chút phía trước đi. Phía trước này thì giống như phía sau thì cũng là vành 16, 175, 75 R16, vành sắt và phanh đĩa. Phanh đĩa, chiếc xe này có ABS và lốp này là lốp Sailun. Sailun là một thương hiệu lốp của Trung Quốc và có nhà máy hình như tôi nhớ là sản xuất ở Việt Nam. Vành sắt đây thì các bạn về cũng có thể nâng cấp thêm những cái vành nó đẹp đẽ hơn hoặc ốp đẹp hơn. Hiện tại là các anh ở trên mạng bán hàng đã bắt đầu có đưa ra những cái sản phẩm phụ kiện cho Vespa rất nhiều. Về treo trước của chiếc xe này là treo McPherson. Ở phần này thì cũng không có gọi là bông để chống ồn. Vì một chiếc xe 240 triệu thì chúng ta nói thật với các bạn là chúng ta không nên đòi hỏi quá nhiều đâu. Đấy, phần này là nhựa này, nhựa. Đây là phần súng sạc, cắm súng sạc AC/DC. Trước khi đi tới cái review này thì tôi đã thử thì hiện tại thì chiếc xe này sạc ở những trụ sạc DC một chiều công cộng là 30 kW trở lên.
Còn đã thử sạc ở trụ sạc AC 11kW là không nhận rồi nhé. Và các bạn cũng đừng quên theo dõi clip của chúng tôi về việc là chúng tôi sẽ test việc sạc pin đầy đến 100% như thế nào, rồi ngồi điều hòa bật max, rồi để xem pin nó tụt như thế nào. Đó, ở phía sau nhá, mọi người lại có thể nhìn từ phía sau rất là bệ vệ. Không ai nghĩ VF3 nó lại cao như này. Phía sau thì có hai cảm biến hỗ trợ lùi. Camera lùi chưa có thì chúng ta sẽ lắp và chờ phần này. Phần này đã có hộc chờ rồi. Trên này là nút ấn để mở cốp sau. Còn phần này cũng là phần để cho các anh nâng cấp xe, độ xe, nâng cấp LED cánh chim ban đêm nhìn vào rất đẹp. Đèn phanh, đèn lùi đây, không có đèn báo phanh trên cao. Anten dạng đuôi cá. Hú hòa chưa, bất ngờ chưa? Mời các bạn xem cốp đựng đồ của VF3. Đây là điểm tôi chê. Không có một cái không gian nào để đồ cả. Chúng ta chỉ để vừa ở đây 2 chiếc laptop. Và điều đó đồng nghĩa với việc là các anh nâng cấp xe lại có đất để diễn. Chúng ta sẽ phải lắp một cái giá nóc ở đây. Đây, cái phần này đang chờ rồi. Đó, có thể VinFast đã dự đoán được là nhu cầu của người dùng sẽ cái dây này lắp giá nóc, thậm chí là gọi là ốp cốp phi thuyền ở trên nóc. Cơ bản vậy thôi. Bây giờ mời mọi người vào bên trong. Bên trong thì xem là một chiếc xe điện hay ho như thế nào so với đàn anh VF5. Mời mọi người. Người lái và hành khách trên VF3 sẽ bước vào xe với hai cửa này. Và chiếc cửa rất dài của, tất nhiên rồi, một chiếc xe hai cửa 4 chỗ ngồi mà. Thì tôi đo ở đây là 1m1. 1m1 đây mọi người, 1m1. Và anh camera có thể lại cái góc này nhìn là VinFast họ làm, dù là chiếc xe entry level, chiếc xe VF3, chiếc xe hiện tại là rẻ nhất của họ, thì họ làm cũng khá là dày dặn. Đây, cửa đây bằng thép đây, khá dày. Phần này là nhựa này, đây là vải hộc để đồ. Đây, có thể để đồ rất là nhiều ở bên cánh cửa đây. Loa. Thì nếu như mà chúng tôi có một cái điều kiện để gọi là đi nâng cấp phần loa thì chúng tôi sẽ tháo cái tapi cửa này ra để xem là bên trong nó được dán hay được chống ồn chống nhấp gì không. Còn loa ở chiếc xe này chỉ có 2 loa thôi. Thì loa nguyên bản thì chắc là cũng không hay lắm đâu. Một chiếc xe 240 triệu thì cũng không đòi hỏi nhiều. Thế nên nếu các bạn nâng cấp thì các bạn sẽ dán damping, tạo ra một cái hộp cộng hưởng. Chiếc xe nhỏ nhỏ này thì tôi nghĩ là nếu mà nâng cấp loa khoảng chúng ta sẽ có một cái loa hoặc một cái súp điện nữa, thì hai cái loa hai bên thì cũng nghe khá hay, đâu đó khoảng 20 triệu thì là ok, hợp lý. Rồi bây giờ mời mọi người vào bên trong để cùng khám phá bên khoang nội thất của chiếc xe rẻ nhất nhà VinFast, xe điện hiện nay. Mời mọi người. Đó, tất nhiên là mọi người, có người sẽ không thích là sao anh đóng cửa mạnh thế. Đóng cửa mạnh để mọi người nghe được là cái sự chắc chắn. Tôi vẫn thấy là VinFast họ rất chỉn chu trong việc hoàn thiện xe của mình. Tất nhiên có một vài chi tiết cong vênh nhựa thì không thể tránh khỏi. Đó, thì đây chúng ta sẽ nhìn này. Vô lăng đi cắt nhá, nhựa thôi. Tất nhiên là cũng chẳng điều chỉnh được lên xuống gần gù đâu. Không có cần số ở vị trí này đâu nhá, mà chuyển lên đây này. Cần số như Mercedes PRND. Đó, nút bấm tới P đây. Bên này là phần gọi là đèn, nước, xi nhan. Mọi người có thể để ý này, cái phần viền của cửa gió điều hòa được bọc nhựa bóng. Màu ở đây là màu kem đi, hoặc là màu be be, kem kem, đẹp. Phần này là tương lai thì sẽ dán số thứ tự của những người đặt xe trong 6.868 xe đầu tiên. Không gian này thì tôi nghĩ là để đồ, tuy nhiên là nó hơi dốc thì phải, hơi dốc. Trên này là táp lô nhựa. Gương chiếu hậu trong xe là chỉnh cơ nhá, chống chói cũng chỉnh cơ, đèn này. Chắn nắng, tất nhiên là một chiếc xe mini cũng không thể đòi là có gương trang điểm nữa. Như thế này là cũng tạm chấp nhận rồi. Trần nỉ. Cửa gió ở phía trước thì có 1, 2, 3, 4 cửa gió. Và chiếc xe này chỉ có một túi khí dành cho lái xe. Còi này, còi to cho vượt. Tuy nhiên chiếc còi không hay lắm. Thì có lẽ là dùng còi thì ở Việt Nam chúng ta vẫn phải dùng thôi. Tuy nhiên là hạn chế dùng còi. Chiếc xe này là chiếc xe tôi vẫn gọi vui là VF3 vị nguyên bản, bởi vì chúng tôi mới chỉ lắp cái thảm sàn này thôi.
chứ chưa có một cái trang bị nào cả. Kính cũng chưa làm phim cách nhiệt này, trắng muốt này. Nãy giờ ngồi nóng lắm mọi người ạ. Tuy nhiên là hệ thống điều hòa của VinFast V3 tôi đánh giá là khá ok, mặc dù chỉnh cơ thôi. Đây bên trái phần này núm này là chỉnh nhiệt độ này, gió, bật tắt AC, hướng gió phía trước, vào mặt, vào chân, vào đầu gối. Volume đây, đèn hazard. Nếu nhớ không nhầm so với phiên bản tiền thương mại thì cái phần lên xuống kính cũng là đặt vào đây rồi. Tất nhiên là không có tự động đâu mọi người nhá, phải giữ thôi. Rồi, một cái điểm khen mà chúng ta cũng phải nhìn nhận một cách khách quan đó là cái màn hình này. Màn hình trên VF3 thì đẹp hơn so với VF5. Bây giờ chúng ta sẽ cùng đi khám phá một chút cái màn hình này nhá. Đây là cái phím tắt nhanh này. Phím tắt nhanh. Về chế độ lái xe thì trên chiếc xe VF3 này sẽ có hai chế độ Eco và Normal. Thì Eco thì mọi người đi sẽ tiết kiệm hơn một chút, nó ngồi thông thường. Thì thực ra là trong phố thì chúng ta cứ chọn hai chế độ này cũng không sao cả. Eco sẽ tiết kiệm hơn, đi sẽ chắc là xa hơn một chút. Còn chế độ di chuyển chậm là xe sẽ di chuyển chậm về phía trước, khi bạn đạp phanh được nhả ra thì chúng ta có thể bật tắt ở đây. Chế độ kéo này, tự động nhả phanh tay điện tử để đảm bảo an toàn khi xe được kéo đi. Vì đây là chiếc xe cầu sau mọi người nhé, cầu sau. Tắt thì sẽ không nhả tự động được mà chúng ta phải nhả bằng cơ. Thì đây bật chế độ bám đường này. Đây không hiển thị. Đây là cái hiển thị về mức pin, mức năng lượng đây. Chế độ tôi đang chọn là Eco này. Cái hiển thị số PRND đây. Phần trăm pin là 94% và có thể đi được quãng đường là 207 km. Hành trình thì chúng tôi set theo các cái quãng đường đi khác nhau. Phần này là phần dành cho đỗ xe và camera. Thì như chúng ta vừa xem phần ngoại thất thì chưa có camera lùi, mới chỉ có cảm biến thôi. Thì cái phần lắp camera lùi thì khá đơn giản. Đường hướng dẫn động hiển thị các đường hướng dẫn động góc nhìn camera phía sau, tức là cái đường vàng, xanh, đỏ đó. Âm báo chướng ngại vật khi đỗ xe, tức là vì là có cảm biến mà sẽ cảnh báo. Cái này chúng ta có thể tắt bật tùy ý chủ nhân. Các bạn lái siêu rồi thì cũng không cần. Cảnh báo quá tốc độ thì thông thường chiếc xe này là một chiếc xe đi quãng ngắn, đi trong đô thị thì chúng ta cứ set ở cái bộ khoảng 60 đi. Phần này là cảnh báo chống trộm. Cảnh báo chống trộm thì sẽ có thể thể hiện bằng đèn, còi hoặc cả hai. Phản hồi khóa mở cửa thì có thể là chọn là khi bạn mở cửa thì đèn sẽ nháy này, còi sẽ kêu này, hoặc cả đèn còi đều nháy và kêu. Khóa cửa tự động theo tốc độ thì chúng ta sẽ có maximum là 25 km/h. Tức là bạn chỉ đạt được cái tốc độ gọi là để thấp nhất là 25 km/h. Khi trên 25 km/h thì chiếc xe của chúng ta sẽ tự động khóa cửa. Còn lại thì mình có thể để thấp hơn. Ví dụ như là có trẻ nhỏ, các bạn hiếu động thì chúng ta có thể đặt 5 cây, cửa đã khóa rồi. 10 cây, 15, 20 cây. Tự động mở khóa thì khi mà chúng ta cài đặt cái chế độ này thì khi hộp số được chuyển về P, ví dụ tôi đạp chân phanh này, ấn số P này thì khóa sẽ mở. Đây là thông số hành trình. Chiếc xe này cũng rất là mới, chúng tôi mới nhận thì mới đi được 186 cây. Và trong một cái chip A chúng tôi set là 25 km/h, 25,5 km trong một cái chip để chúng tôi test quãng đường ngắn. Và tốc độ trung bình là 35 km/h. Và cái lượng tiêu thụ nhiên liệu là 10,1 kWh. Như vậy thì so với thông số nhà sản xuất đưa ra là 8,3 thì chúng tôi đang to chân hơn, bởi vì là nãy giờ chúng tôi đi rất thoải mái, bật điều hòa rồi đi trong phố, cơ bản là phố. Còn đây, chế độ bảo dưỡng cần gạt nước là tính năng này chỉ khả dụng khi người lái mở khóa xe và không khởi động xe bằng cách để chìa khóa vào hộp. Đây, cái chìa khóa vào hộp là ở vị trí này. Bạn có thể để ở ngoài cũng được hoặc cắm vào đây, nhưng tuy nhiên nếu mà không cắm vào đây thì nó sẽ báo ở trên màn hình. Đây là chìa khóa thông minh này, cũng có các cái nút là khóa mở cửa đây. Phần này lại phần yên ngựa thì nó thoáng hơn rất nhiều so với đàn anh VF5. Đấy, có thể để đồ này, để ví này. Tất nhiên là một cái điểm chê là chiếc xe có 4 người ngồi mà chỉ có một cổng duy nhất Type-C. Tại sao VinFast lại hơi tiết kiệm mà không tặng thêm cho khách hàng của mình thêm 1-2 cổng có thể phía sau được. Ghế thì là ghế nỉ mọi người này. Ghế nỉ như trên chiếc thiết kế kiểu như trên chiếc VFE 34. Chỉnh không có điện đâu nha, chỉnh cơ hết, kể cả ghế phụ và ghế lái.
chúng ta sẽ phải chỉnh cơ để mời những người hành khách ở hàng ghế thứ hai ngồi vào trong xe. Phần này là phần cốp để đồ thì bé quá. Đây mọi người nhìn này, có một cái chai nước đây. Và thiết bị quay chúng tôi thì khá là bé. Bây giờ chúng ta sẽ ra phía sau để ngồi xem là không gian nó như thế nào. Mời mọi người. Và việc vào bên trong hàng ghế thứ hai của VF3 sẽ được tiến hành như thế này. Tịnh tiến ghế lái hoặc hành khách phía trước lên một chút, kéo về và bước vào. Đây, tôi sẽ ngồi ở vị trí này cho mọi người nhìn rõ nhé. Và tất nhiên sẽ phải trả lại cái vị trí. Tôi cao gần 1m7, nặng gần 70 cân. Tức là ngồi sẽ vừa khin khít luôn. Nhựa này, vừa khin khít ghế. Nếu mà người lái có kích thước lớn hơn một chút, ví dụ cao 1m8 hoặc nặng đến 80 cân ấy, thì sẽ phải đẩy hành trình ghế ở phía sau. Và như tôi ngồi đây sẽ bị khó chịu. Hiện tại là chỉ khin khít, ngồi xa thì cũng rất là khó chịu. Nên nó phù hợp với trẻ nhỏ. Nên chiếc xe này phù hợp với bố mẹ ngồi phía trước và hai em bé ngồi phía sau. Phía sau đây thì có một cái vách kính hình 1, 2, 3, 4, 5, 6 hình lục giác đây. Nó rất là rộng để cho cái tầm nhìn nó không bị bí. Và cái khoảng cách, cái độ thông thoáng trên đầu thì vẫn chấp nhận được. Với chiếc xe này nó cao tới 1m6 cơ mà. Tuy nhiên điểm chê nhé. Điểm chê này, các bạn nhìn thấy cái băng ghế này, như một ghế băng, không có chia ghế. Tức là nếu như mà tôi phải chở đồ thì phải gập lại cái này về phía sau, gập xuống và không ngồi, chỉ để đồ toàn bộ. Còn nếu như đi ba người thì ghế vẫn phải dựng như thế này, phải để đồ bên cạnh như thế này. Thế nên là một phương án có thể VinFast hoặc là các cửa hàng nâng cấp xe, ví dụ có thể bọc da cho ghế này và tạo một cái ghế mới với cấu hình thiết kế nó tương tự, nhưng chia theo kiểu là 50-50 hoặc 40-60. Người to béo thì ngồi bên phần 60, người gầy nhỏ hơn một chút thì ngồi phần 40, phần 60 gập xuống để đồ. Thì phần này, đó mọi người thấy này, là bên trong là làm thiết kế màu sắc thì nó đồng điệu với bên ngoại thất. Về là nhựa này. Phần này là bệ tì tay đây. Có cái bệ tì tay đây. Đó, một chiếc xe cỡ A rộng gần 1m7 mà người ngồi, ví dụ hai người như tôi ngồi là ok đó. Đi ngắn thôi, tất nhiên là đi ngắn thôi. Hậu để nước ở đây. Độ ngả lưng ghế thì chắc chắn là ngả này là tối đa rồi. Tức là cố định ở vị trí này, cũng không tiến lên được, cũng không ngả phía sau được. Đi cà phê này, đi ăn trưa này, đi siêu thị, mua ít đồ thôi nhá, thì ok. Còn các bạn mà đi khoảng 100 cây, 150 cây mà ngồi ở ghế thứ hai này thì sẽ là mệt đấy. Cơ bản vậy. Trước, trong, sau, ngoài. Rồi có lẽ bây giờ chúng ta phải lên xe chạy thử thì mới biết cái chất của VF3 như thế nào. Một chiếc xe cho gia đình, cho những người độc thân, cho những ai mà cái khả năng tài chính hạn hẹp 200-300 triệu cũng có thể mua được một chiếc ô tô. Và đây, chúng ta sẽ cùng trải nghiệm, cùng lăn bánh với VinFast VF3. Mời mọi người cùng lên xe. Và trước khi đến cái phần vận hành thì chúng ta cùng điểm qua một chút về gầm xe, về một chiếc xe mini điện cho đô thị. Đây, mọi người có thể lại gần. Đây là chiếc xe dẫn động cầu sau, cầu cứng với hành trình phuộc ngắn, giảm xóc cũng ít vòng. Tức là chúng tôi sẽ đoán đây là một chiếc xe có thiết kế treo cứng đúng như tôi đoán ban đầu. Nếu treo mềm thì sẽ là hơi quá một chút, sẽ là thảm họa với VF3. Đây, chúng ta có thể lại gần này. Cái phần pin này thì được phủ một cái lớp gọi là polyurethane gì đó. Nó tương tự như chiếc VinFast VF5. Tuy nhiên là nó không được bọc bằng nhôm xung quanh mà bọc bằng thép, bằng sắt thôi. Động cơ này, PDU này đều để trần, tức là không hề làm mát bằng chất lỏng cho pin hay động cơ. Đó có thể là cái lý do mà chiếc xe này gầm được để lộ, để trần, để làm mát, để dùng gió, để tạo ra cái luồng gió làm mát. Tuy nhiên thì sẽ nhiều người băn khoăn là cái việc bảo vệ động cơ, bảo vệ PDU nó sẽ như thế nào. Thì có lẽ là sẽ câu trả lời nhường cho các kỹ sư nói chung và các kỹ sư VinFast nói riêng trả lời. Và bây giờ thì tôi cũng mong muốn là chia sẻ với các bạn về cảm giác lái, cảm giác chiếc xe này chạy trong phố hay chạy ở cái tốc độ khoảng trên 60 km/h sẽ như thế nào. Mời mọi người cùng lên xe.
Bây giờ thì chúng tôi sẽ đẩy chiếc xe này đến tốc độ cho phép ở cung đường này là 90 cây một giờ. Các bạn có thể quan sát trên cái màn hình trung tâm này về tốc độ để xem là cái việc là chiếc xe này có rung giật hay không, hoặc là chúng tôi sẽ đánh lái nhẹ một chút chút thôi. Chứ cũng không dám là những cái pha nguy hiểm ở cái cung đường dân sinh như thế này. Bây giờ chúng ta tăng tốc lên nào. Đó, normal, chế độ normal 50, 60. Vượt chiếc xe sang phía trước này. Đó, thì mới đẩy lên 80 cây một giờ một chút. Vì cung đường này hiện tại là khá nhiều phương tiện gọi là tham gia giao thông ở giờ cao điểm. Tôi sẽ chuyển sang một cái cung đường khác có vẻ là vắng hơn, để chúng ta cùng tăng tốc với chiếc xe này. Một chiếc xe 40 mã đề ba như nào. Lên. Thực sự là những chiếc xe xăng có sức mạnh khoảng đâu đó dưới 100 mã thì tôi nghĩ là test tăng tốc với chiếc xe điện này là không có cửa. Và cái việc đó thì chúng tôi sẽ làm một trong cái ví dụ, một clip nó trực quan sinh động trong tương lai gần sắp tới. Thì có thể là cái điều so sánh nó sẽ khập khiễng, ví dụ xe xăng, xe điện thì sẽ rất nhiều luồng ý kiến cho rằng là anh đưa ra tiêu chí nó khập khiễng. Nhưng mà không, chúng ta cũng chưa so sánh, bởi vì mọi cái tiêu chí, mọi cái tiêu chuẩn so sánh đều là khập khiễng thật mà. Ok, bây giờ cung đường này có vẻ ok rồi đấy, để chúng ta đẩy tốc độ chiếc xe này lên. Làm ơn mọi người đừng đi vào làn trong giúp tôi được không? Tăng tốc nha. Khoảng cách này cũng không thể lên được tầm 90 cây. Tôi sẽ giảm tốc lại một chút, làm tốc lại một chút. Đó. Lên nhá, 1, 2, 3 lên. Kịch sàn, kịch sàn. 70. Tức là lên đến khoảng 90 cây một giờ thì bắt đầu đã có cái hiện tượng là vô lăng hơi rung nhẹ một chút. Tuy nhiên là nếu mà đẩy ở cái tốc độ cao hơn một chút nữa thì chúng tôi cảm giác là nó không an toàn ở cung đường này. Nên xin phép quý vị và các bạn là trong một cái điều kiện khác, ở cung đường khác an toàn và cho phép, thì chúng ta sẽ thực hiện cái gọi là cái tốc độ tối đa mà nhà xuất đưa ra là 100 km một giờ trong 1 phút, khi mà cái mức pin còn lại là trên 50%, thì lúc đó chúng tôi sẽ cùng test. Tuy nhiên là 90 cây thì đã có hơi rung nhẹ một chút rồi. Thì nên là cái lời khuyên rằng là chiếc xe này nên đi trong phố, đừng ra cao tốc, đừng ra 100 km/h, đừng ra cung đường 120 km/h, đừng mang chiếc xe này đi Hải Phòng, đừng mang chiếc xe này đi Quảng Ninh. Tất nhiên là nó vẫn thực hiện được, vẫn đi được, vẫn an toàn, nhưng mà về lâu về dài, về đánh giá của chúng tôi về trục cơ sở, về khoảng sáng gầm xe, về tự trọng của xe thì không nên. Hãy đi quãng ngắn thôi, đi trong phố, đi 5-70 cây quay đầu là về. Rồi, bây giờ thì có lẽ là cái phần mà chúng ta sẽ quan tâm nhất trên chiếc xe VinFast VF3. Khi mà chúng tôi dừng lại và làm một số cảnh quay tại chỗ thì có rất nhiều người hỏi là: anh ơi, chiếc xe này nó có ổn không? Chiếc xe này đi được như thế nào? Thì bây giờ tôi chia sẻ luôn là chiếc xe Mini EV này không thể không ổn. Thứ nhất, chúng ta sẽ nhìn được cái gầm này, ốp lốp này, nhiều thứ. Thì về động cơ điện, nó tiếng rít, tiếng ù gió nó cũng có, chắc chắn là nó sẽ ổn. 240 triệu thuê pin thì các bạn cũng không nên đòi hỏi quá nhiều là nó phải êm như xe Mercedes Benz hay là Porsche thể thao hay là nhiều thứ khác. Đó, thì chiếc xe này chúng ta sẽ cùng điểm qua một chút về các cái thông số kỹ thuật mà xin phép mọi người là tôi sẽ không nhớ được vì nó nhiều quá. Ví dụ như là công suất tối đa là 30 kW,
Tức là mọi người hình dung là nó sẽ tương đương với khoảng 40 mã lực. Và mô men xoắn cực đại là 110 Nm. Và tốc độ tối đa duy trì trong 1 phút là 100 km/h khi dung lượng pin mà đang lớn hơn 50%. Cụ thể như là ở đây là chúng ta đang có 89%. Một thông số nữa mà muốn chia sẻ với mọi người, đó là khả năng tăng tốc của chiếc xe này từ 0 đến 50 km/h là 5,3 giây. Tại sao VinFast lại đưa ra thông số này? Bởi vì đây là chiếc xe đi trong đô thị, chiếc xe đi ở khu vực đông dân cư thì gọi là cái tốc độ tối đa cho phép là 50 km/h nếu mà phải phân cách mềm, còn 60 km/h nếu mà giải phân cách cứng. Đó là có thể là lý do mà tôi phỏng đoán là như vậy. Và mức tiêu thụ nhiên liệu hỗn hợp cho 100 km là 8,33 kWh cho 100 km. Như vậy thì là tính ra tiền thì đâu đó khoảng 30.000, tức là rẻ hơn rất nhiều, rẻ hơn khoảng 3 đến 4 lần so với chúng ta chạy một chiếc xe xăng cỡ A. Ví dụ như là các bạn chạy khoảng 5 lít cho 100 km trên đường cao tốc thì cũng đã mất khoảng hơn 100.000 rồi. Ngoài ra thì đây là loại pin Lotion LFP. Quãng đường chạy một lần sạc đầy là được khoảng hơn 200 km. Và có tính tăng sạc nhanh này, có hệ thống phanh tái sinh này. Nhưng mà hệ thống phanh tái sinh ở trên VF3 không biết mọi người chạy thế nào, nhưng tôi cảm giác là hệ thống phanh tái sinh nó có cái gì đó nó không được rõ rệt cho lắm. Một số cái thông số khác như là cách chuyển số là tích hợp vào cần lái và dẫn động cầu sau. Đó, chúng ta sẽ nói về một chiếc xe cỡ nhỏ dẫn động cầu sau. Thậm chí là chiếc xe này sau này mà có tổ chức các cái giải về Gymkhana ấy, hoặc Drift ấy, biết đâu là VF3 sẽ tham gia. Và có rất nhiều điều hay ho ở một chiếc xe cầu sau như thế này. Về hệ thống treo thì cá nhân tôi vẫn phỏng đoán và đánh giá nó có nghĩa là đến 90% treo cứng. Cụ thể thì lát nữa tôi sẽ đưa qua các bạn qua các cái G. Chúng tôi đi hai người 120 cân. Thông số lốp là đưa ra từ lúc nhà xuất, chúng tôi cũng vừa mới lấy xe thôi. Thì các cái hơi gọi là áp suất lốp thì nó từ nhà xuất, tiêu chuẩn nhà xuất đưa ra rồi, thì chúng ta sẽ không bàn cãi thêm. Khi mà đi qua các cái G ấy, thì bây giờ chúng ta sẽ cùng cảm nhận nhé. Ví dụ đây một cái G rất là mỏng, kẻ rất là mỏng mềm. Đó, đã thấy cứng nhá. Treo trước là MacPherson. Treo sau dạng lò xo phuộc, gọi thanh cân bằng. Nếu như mà qua các G giảm tốc các bạn mà đi không giảm tốc nó bị sốc, vì là treo cứng phía sau mà. Vô lăng thì sao nhỉ? Nó khá là nhẹ. Nói chung là chị em thì đi chiếc xe này thì ok. Còn với tôi thì người hay lái, tôi hay thích một cái vô lăng nó không hời hợt như thế này. Vô lăng nó như kiểu vô lăng của xe Hàn ấy. Đây bây giờ mọi người đi qua này, mọi người sẽ để ý này, qua một cái G này, tôi đi với tốc độ khoảng 30 cây này. Sốc nảy luôn. Đây là ngồi hàng ghế trước mọi người nhé. Nếu mà hàng ghế sau thì nảy tưng ấy. Nếu các bạn mà không cài dây an toàn sẽ nảy tưng lên. Tiếp tục một chiếc G nữa để gọi là giảm tốc. Đi khoảng dưới 30 cây, 25 cây đi. Đó, êm dịu hơn một chút, tuy nhiên vẫn sốc. Tất nhiên rồi, một chiếc xe gọi là gầm cao đi. Gầm cao trục cơ sở ngắn mà treo mà mềm nữa thì nó chòng chành lắm. Chúng ta sẽ đang chế độ lái Eco. Đi trong phố, đi giờ cao điểm, đi tắc đường, Eco hợp lý. Còn không thì chúng ta sẽ chọn Normal này. Đó, Eco Normal khác nhau gì? Eco Normal thì khác nhau về cái mức tiêu thụ điện năng mà thôi. Lại tiếp theo một cái G nữa. Và tôi sẽ đi khoảng tốc độ gọi là trong 50 cây trong đô thị. 50 cây mà không giảm tốc này. Ôi rồi ôi, nó sốc. Phải nói như thế. Thôi cái câu chuyện đó thì chúng ta cũng không nói quá nhiều, không chê quá nhiều. Và bây giờ chúng ta sẽ tăng tốc với chế độ normal, vượt xe. Chiếc xe này chúng tôi đang đi ở cung đường cho phép là lên tới 90 cây một giờ. Vượt rất tốt nhá, vượt một chiếc xe 5+2. Đó, nghe tiếng động cơ điện rất rõ, rít rất rõ, tiếng ồn gió. Một điểm nữa là chưa hài lòng lắm, đó là cái gương chiếu hậu nó khá là bé. Thậm chí nó bé hơn cả chiếc xe Suzuki Super Carry ấy. Tôi thấy gương chiếu hậu nó còn to hơn. Thì gương chiếu hậu nó cũng không phải là vấn đề quá lớn.
bởi vì là rất nhiều các anh ở bên các công ty độ, xưởng độ, các anh ấy đã sẵn sàng cho cái việc nâng cấp, thậm chí là gương điện, cam 3 mắt, cam 360, cảm biến, thậm chí là cả ADAS luôn với chiếc xe này nếu mà có thể. Nói chung là các kỹ sư Việt Nam rồi người thợ Việt Nam, thậm chí các kỹ sư Trung Quốc họ cũng đã, tôi nghĩ là sẽ tham gia vào cái miếng bánh này rất là lớn. Bởi vì Vespa như tôi trong một lần tôi chia sẻ, nó có thể là nó không làm thị trường độ xe nó khởi sắc lên cách rực rỡ như gọi là cảnh bình minh một ngày mới. Tuy nhiên là nó sẽ là một mảnh đất mà cứu vãn cho những cửa hàng độ xe. Có thể là độ từ mâm, độ từ giá nóc, độ nội thất, độ màn hình, độ nhiều thứ, độ loa, độ âm thanh, độ gầm, phủ gầm vân vân. Đấy, chúng tôi đang di chuyển tốc độ là hơn 60 cây. Cung đường này cho phép tới 90 cây mọi người nhá. Vượt này. Wow, xe điện mà. Không có độ trễ, tức thì. Tôi sẽ tăng cái cảnh báo tốc độ lên là 90 đi. Đó, để cho đỡ phiền mọi người khán giả nghe nó hơi bị khó chịu. Đấy, qua những cái kẻ gạch thì nó lại rất êm. Nó nhưng cái đường mà gờ hẳn lên nó sốc nó dội thẳng vào cái người lái ấy, người hành khách, thậm chí ngồi phía sau nhảy tưng lên. Tất nhiên chiếc xe này không dành để đi đua, không dành để đi quãng dài, không thể đi cao tốc, nên chúng ta sẽ không test những cái tính năng kiểu như là slalom, phải phanh, nhiều thứ khác, mà chúng ta xem là độ ổn định ở cái tốc độ cho phép. Thực ra là một chiếc xe có cái tầm nhìn quan sát rất là rộng với thiết kế đặc trưng vuông vức và cá tính như thế này thì cho người ngồi lái tầm quan sát rất là tốt. Để mà kiểm tra cái sự hoạt động của phanh tái sinh thì có lẽ chúng ta sẽ phải đưa chiếc xe này tới một địa hình có độ dốc cao hơn, ví dụ như đi đèo, đi núi, để khi mà chúng ta giảm cao độ từ mấy trăm mét so với mực nước biển xuống còn mấy chục mét so với mặt nước biển thì sẽ nhìn được rõ các cái thông số cái phanh tái sinh nó hoạt động như nào, cái năng lượng điện năng nó được nạp lại cho hệ thống pin như nào, nó hiển thị trên màn hình. Còn ở trong đô thị này thì nó không quá rõ rệt đâu mọi người ạ. Chắc là cơ bản vậy thôi. Thì ngày hôm nay chúng tôi cũng đã có một ngày trải nghiệm làm quen với chiếc xe một người bạn mới này, và rất có thể sắp tới sẽ chạy rất nhiều ngoài đường. Một chiếc xe đô thị, một chiếc xe cỡ nhỏ, một chiếc xe dành cho những ai đang có ước mơ về một ô tô, một chiếc xe 4 bánh che mưa che nắng cho mình và những người thân, những em bé của mình. Thì đây là một chiếc xe rất phù hợp với giá bán là 240 triệu thuê pin và 322 triệu là mua đứt pin. Còn với cá nhân tôi thì với các bạn mà ước mơ xe hơi thì các bạn cứ thuê pin cho chắc. Mình cũng chưa hiểu lắm về xe điện, mình cứ thuê pin dành cho nhà sản xuất, họ lo. Có vấn đề gì thì họ bảo hành, bảo dưỡng, họ thay thế cho mình. Nếu có vấn đề gì trong quá trình trải nghiệm mà về âm thanh, về độ ồn, về hình ảnh thì cũng rất mong khán giả ủng hộ và thông cảm cho chúng tôi, bởi vì trong cái tâm thế là chúng tôi muốn chia sẻ với mọi người ngay lập tức, ngay khi có thể về một chiếc xe rất mới này. Thế nên là cũng không tránh khỏi những sai sót. Cảm ơn quý vị và các bạn đã theo dõi chương trình của chúng tôi. Xin chào và hẹn gặp lại. Đừng quên subscribe kênh, follow chúng tôi để xem các video tiếp theo về VinFast VF3 nói riêng và những mẫu xe xuất hiện tại thị trường ô tô Việt Nam nói chung. Xin chào và hẹn gặp lại.